ơn quý vị đã đến với chương trình Money Smart, chương trình tài chánh của Little Saigon TV. Ngày hôm nay, Linda và Katie trở lại chương trình với những câu hỏi, những thắc mắc, những cái mà quý vị liên lạc với lại Linda với Katie để hỏi về vấn đề làm sao để bắt đầu một kinh doanh. Thì hôm nay Linda với lại Katie đem cái tổng hợp về cái Do you have what it takes? Tức là quý vị đã sẵn sàng để có những cái chuẩn bị, kế hoạch cho cái business mà quý vị bắt đầu chưa? Hi Linda, thank you for joining me today again. I told our audience why we're here and the topic of do you have what it takes? Thank you, Katie, and thanks for having me today. And hello, everyone. Today we're going to talk about do you know what it takes for you to be a successful entrepreneur or business owner? And there's a whole laundry list of things that you need to think about and that are really important. Unfortunately, we don't have the time to go through everything today, but we're going to take 4 of the really crucial ones and try to highlight them for you and get you to start thinking about them. We're going to talk about planning. We're going to talk about financing. We're going to talk about market. And we're going to talk about support systems. Kính thưa quý vị, thì trong cái thời gian mà cô Linda với lại Kiều Dung làm việc về vấn đề tư vấn với lại những cái tiểu thương đó, thì mọi người đều rất là exciting và gọi liên lạc với lại cô Linda với lại Kiều Dung và nói rằng là anh chị muốn mở tiệm này, anh chị muốn mở hãng kia, anh chị muốn mở việc nọ, việc kia. Thì khi mà ngồi xuống với lại Linda với lại Katie, Kiều Dung, thì nó có những cái rất là quan trọng để mà cho quý vị sẵn sàng chuẩn bị khi mà mình bắt tay vào làm một cái tiểu thương. Cô Linda vừa nhắc đến bốn cái thứ quan trọng mà tụi này quyết định để mà mình đem chia sẻ ở trên làn sóng Little Saigon TV. Thứ nhất là về vấn đề planning, kế hoạch, financial, tài chánh, market, cái thị trường mà tiềm năng mà quý vị đang muốn theo đuổi, and support system là cái vấn đề yểm trợ cho quý vị, yểm trợ đằng sau lưng ở trong nhà và những người mà cùng đồng hành với lại quý vị. Please go ahead. Okay, thanks, Katie. We're going to begin about talking about planning and that deadly thing that I think most of you are tired of hearing me talk about, but writing a business plan. And I can't begin to tell you how crucial it is and how important it is and how much you are going to learn if you go through the process of writing that plan. You may think you know everything about your business, everything about your industry, but I guarantee you, you're going to learn more and you're going to be a better business owner. Several years ago, I had a client come to me that was a young man, early 30s, very well accomplished professionally, very well educated. He had saved up $100,000 and he wanted to start his own business. But the one thing he hadn't done was write a business plan. So I convinced him how important it was. And over the next 3 or 4 months, he put together a business plan, and he was still working obviously full time. So did this in his spare time. And then at about 4 months, all of a sudden, he comes in to see me, and he said, I just came in to thank you. And I went, okay, why? And he said, I wrote my plan, and I've decided that this is not the right business for you, or for me, and you just saved me $100,000. Yeah. And, you know, that was as much of a success, as far as I'm concerned, as if he had gone on, opened his business, and been successful with it. So he, a few years later, came up with another idea, went through the same process again, opened the business this time, and was successful. Yeah. Cô Linda vừa kể câu chuyện của khách riêng của cổ. Thì quý vị cũng biết rằng là đối với lại cái thị trường ngày nay, nhiều người nghĩ rằng là mở business rất là dễ, online mở cũng dễ, truyền thống mở cũng dễ, mình có một cái dịch vụ thôi mình có thể ra làm được, hoặc là mình có một cái idea mình có thể ra mở được. Cô Linda cô vừa kể câu chuyện một cái anh chàng khách là một kỹ sư và đến gặp Linda, nói có 100.000 và muốn mở cái business, thì Linda mới
yêu cầu là phải làm cho được một cái kế hoạch, một cái business plan, một cái kế hoạch. Thì sau khi ảnh làm xong, ảnh đi vô ảnh cảm ơn Linda, tại vì sau khi ảnh làm cái kế hoạch planning cho mình á, thì biết rằng là mình không có phù hợp cho cái business đó. Cảm ơn cô Linda đã save $100,000, không có lãng phí vào một cái chuyện mà nếu ảnh không kế hoạch kỹ lưỡng, không có planning kỹ lưỡng, có thể ảnh đã ra, ảnh làm và ảnh đã thất bại, đúng không ạ? Cho nên cái phần planning rất là quan trọng. Các anh chị em, chúng ta đôi khi có những cái service hoặc là có những cái mà mình nghĩ mình freelance là nó có thể ra và mình làm không cần phải nhiều chi phí, nhưng mà freelance nó cũng sẽ có những cái cạnh tranh riêng của nó. Cho nên khi mà mình nói planning, và cô Linda cũng giống như Kiều Dung nói planning mấy tuần lễ vừa rồi trên làn sóng của Little Saigon Radio, Saigon TV already, nó rất là tedious, tức là nó rất là nghe nó buồn chán, nhưng mà planning nó so important. Please go ahead. Next, we're going to talk about financing and the importance of this. And we know historically that the reason most businesses fail in the early stages of their startup and operations is simply the fact that they underestimated how much it was going to cost to start and to continue to operate the business through the early stages, and also time. It always takes longer to get started and set up and open than you think it's going to. So you need to make sure as you go through that planning process that you're being realistic. And also you need to basically have a backup plan. You need to have a backup budget somewhere where you have money that, if absolutely necessary, you can tap into if things don't go according to your plan. So a line of credit, or maybe just some additional funds that you've put away. And if you're going to need financing and you need to get a small business loan, take a look at yourself, because your business has no credit at this stage at all, nothing. So it's all going to be dependent on you. And if your credit score is weak, you know, you've got to think about, that's step number one, get that fixed, work on getting it approved. So it's really crucial that, you know, hopefully you have more money than you'll have to use, but you have it in an emergency. Yes, thank you. Quý vị cũng biết rằng là cái conversation ngày hôm nay mà Linda với lại Kiều Dung mang lên đến cho quý vị đó là tại vì qua cái thời gian làm việc consult rất là nhiều tiểu thương, quý vị đã vào và cho Linda cũng giống như Kiều Dung những cái suy nghĩ về làm sao để mình có thể giúp cho quý vị thành công hiệu quả hơn. Thì cái conversation hôm nay mang đến do you have what it takes để mà thành công khi mà mình bắt đầu vô một cái business. Thì cái phần tài chính, financial, tài chính nó rất là quan trọng, đúng không ạ? Planning đã quan trọng, financial lại càng quan trọng hơn. Financial để mình có thể vận hành cái business, financial để mình có thể giữ cái business lâu dài, financial để mình đầu tư, invest vô trong cái business của mình. Cho nên nó có rất là nhiều thứ mà financial nó phải ready. Cô Linda mention about business loan. Nếu mà ví dụ quý vị có một cái startup mà muốn hỗ trợ từ nhà băng để mình có cái sự vay vốn, vậy thì mình phải nhìn vào mình, bởi vì ở cái startup stage á, thì cái business của mình nó chưa có credit, đúng không ạ? Thì không có credit thì nhà băng họ sẽ nhìn vào mình là cái người chủ của cái công ty, thì cái credit nó sẽ bắt đầu từ mình. Cho nên hôm nay mình muốn 6 tháng sau mình có một cái vay vốn, mình sẽ phải chuẩn bị ngày hôm nay. And what else before we move on to our next about financial? Well, the other thing with the financial is, remember that if you are looking for a loan, there's a high probability that you're going to have to provide collateral as well. And so that's going to be your home. Yeah. And, you know, in essence, you're putting your home at risk. So you have to think about that. You know, where's your pain threshold? Yeah. You know, where are you comfortable? Yeah. And your family. Yeah.
how does your family feel? Thế chấp, cô Linda vừa nói về vấn đề thế chấp. Nếu mà mình là một cái business owner thì vấn đề thế chấp, mà thường thế chấp là cái nhà của mình, đúng không quý vị? Xin quý vị đừng rời làn sóng của Little Saigon TV. Chúng tôi sẽ trở lại trong giây lát. Cảm ơn quý vị đã giữ làn sóng Little Saigon TV ngày hôm nay trong chương trình Money Smart, chương trình tài chính của chúng tôi. Hôm nay cái câu chuyện mà Linda với lại Kiều Dung đem đến cho quý vị là khi làm và gặp gỡ tư vấn rất là nhiều các anh chị em làm tiểu thương thì mọi người đều rất là hăng và muốn mở ngay cho mình một cái tiểu thương, service cũng vậy, hay là product rồi idea, nghĩ rằng là mình có một cái solid plan để mà mình có thể thành lập một cái công ty cho mình về dịch vụ hay là về buôn bán hay này kia. Thì trong cái quá trình mà làm việc với lại nhau đó thì Katie cũng giống như Linda, Kiều Dung cũng như Linda hay có những cái câu hỏi straight cho quý vị rằng do you have what it takes? Quý vị đã sẵn sàng chưa? Tất cả những cái mà để thành công trong cái business, bởi vì mình phải đi, nó là đầu tư dài đúng không quý vị? Cho nên Linda với lại Kiều Dung mới quyết định có cái câu chuyện ngày hôm nay để chia sẻ. Hồi nãy thì mình đã chia sẻ về đầu tiên là planning, thứ hai là financial, và bây giờ cô Linda cô sẽ chia sẻ tiếp. Please. Thanks, Katie. So next we'll look at marketing. And marketing is obviously, are people willing to buy your product or service at a price that you can offer it at? I think we've all, Katie and I have been doing this for a long time, and I think we've all had that client that has come in, they've decided they want to open a pho restaurant, for example. And, in the course of trying to work with them, you ask the questions, well, why do you want to do this? And the answer almost always is everybody loves my pho. And, they come to my house and they love the way I cook, and that I want to open a restaurant. And then you start asking some of the hard questions. Right. Number one, has anyone ever paid you to make pho? Right. Where are you thinking of opening this? Little Saigon. Obviously. Right, where there's 150 pho restaurants within a 3-block radius. And how much are you going to charge for this? And, the answer is going to be, well, it's going to cost me maybe $15 for a bowl. And it's like, yeah, but everyone else is charging $12. And so you need to, and maybe you make the best pho in the world. Maybe you could be very successful. But you've got to test these things out. You've got to, that's why some of these pop-up restaurants that are happening and food trucks are a great way to get started, because you can test the water, so to speak. You can make changes a lot more quickly. If you're in an area with your food truck and you're not getting any business, you can take the food truck and go someplace else. You can't do that, obviously, when you secured a lease space. So you really need to think about that. You need to think about, your competition as well. Quý vị cũng đã nghe cô Linda cô kể câu chuyện mà thực sự ra cô Linda với lại tụi mình làm việc ở trong khu này á, cái vấn đề mà các anh chị em đòi mở tiệm phở hoặc là đòi mở tiệm ăn, bởi vì mời khách về nhà ăn thấy ngon ai cũng khen, nhưng mà đến khi mà ngồi xuống rồi đó thì tụi này mới đặt những cái câu hỏi rất là quan trọng. Bao nhiêu tiền một tô, và một ngày định serve bao nhiêu tô, làm sao để có cái số lượng tiềm năng như vậy, mở ở đâu? Little Saigon. Nhưng mà Little Saigon thì cái cạnh tranh rất là khốc liệt, đúng không quý vị? Nếu mà quý vị mở tiệm phở, nhưng mà ai cũng nghĩ rằng phở của mình nấu hay hơn, giỏi hơn, ngon hơn, cho nên sẽ kéo được khách về. Thì cái vấn đề nó cũng đúng, cái vấn đề marketing, cái vấn đề mà attract nhiều người ăn cũng đúng, nhưng mà mình làm sao để mà mình có thể thu hút được cái số lượng khách ăn, mình cạnh tranh cho nó khôn khéo, và nó phải có một cái chiến lược đường dài.
không? Chứ không phải rằng là mình mở cửa khai trương và cái tiệm ăn rất là đông vào thời điểm khai trương, tất cả mọi người, bà con quen thuộc của mình giới thiệu người đến, nhưng mà sau đó mình không giữ được khách thì nó như thế nào? Cho nên cái vấn đề marketing, vấn đề competition ở trong cái thị trường của người Việt Nam mình nó tương đối khác với lại những cái thị trường khác. Và miền Nam California, những cái về khí hậu tốt, thức ăn ở ngoài trời, người ta hay dẫn con cái đi ra ngoài trời, thì mình phải nhìn overall cái competition và cái market. Đó là lý do tại sao mà Linda với lại Katie sau một thời gian làm việc với lại quý khách có những cái để mà có thể giúp cho quý vị nhìn rõ hơn về cái business mà quý vị muốn bắt đầu. Please go ahead. Okay. And finally, we're going to look at your support system. And we begin by looking at your family. Is your family really behind you on this? Are they ready to encourage you to move on with the business? Are they going to understand that you can't maybe always be there? You may miss that Little League game. You may miss a birthday or an anniversary because your place of business is open 7 days a week, and especially in those early days, you can't necessarily afford to staff that business, so you may have to be there. So again, and also too, as I mentioned before with financing, you may be putting their sort of what am I looking for? Their lifestyle at risk, because you're not going to have that money that maybe you have now with a full-time job. You're not going to be able to take a salary right away, and you'll be having to live on savings, and you're going to want to cut back and be able to use those savings as long as possible. You also need a support system made up of your peers, people that are in business that kind of understand what you're going through. They don't love you as much as your family does, so they're going to be a little more honest. Your family never wants to hurt your feelings, but your peers, not that they want to hurt your feelings, but they're going to be apt to be much more honest with you. And then finally, you need a support system made up of professionals, your CPA, your attorney, maybe some consultants that are there that you can call on when you need that advice. Quý vị cũng vừa nghe qua cô Linda cũng nhắc về cái vấn đề thứ tư là vấn đề support system, tức là những người xung quanh mà support mình để mình làm cái này. Kiều Dung biết rằng là trong cộng đồng của chúng ta, khi mà mình bắt đầu một cái business thì cả gia đình của mình là những cái người support mình đầu tiên, đúng không ạ? Thì cả gia đình của mình, nếu mà quý vị có con cái, có chồng, có vợ, có mẹ, tức là có bà nội, bà ngoại để có thể giúp cho mình vào những cái thời gian đầu. Bởi vì cái thời gian startups nó có rất là nhiều thứ mà đôi khi mình không có plan kịp. Ví dụ giống như mình mở một cái salon, mình mở một cái nhà hàng chẳng hạn, thì cái thời gian mà xưa nay đó, giờ mình ăn, giờ gia đình mình ăn, thì bây giờ mình không được ăn giờ đó là vì sao? Restaurant của mình phải service cho diners, cho nên mình sẽ phải nhịn đói những cái giờ đó để mà mình phục vụ và mình làm việc. Thì xung quanh mình, những cái người mà support mình, họ có hiểu được rằng là khi mà mình bước vào một cái lĩnh vực làm chủ thì nó sẽ có những cái thử thách như thế nào không? Thì cô Linda cũng giống như là Katie, sau rất là nhiều thời gian làm consultant thì mới khuyên các anh chị em rằng là support system rất là quan trọng. Mình sẽ có gia đình của mình sẽ có bạn bè, mình sẽ có những người hàng xóm, mình sẽ có những người support mình. Nhưng mà mình nên có những người professional, mình nên có những người peer ở trong cái lĩnh vực của mình làm để chi? Để mà họ cho mình những cái feedback rất là honest, để mà mình còn chỉnh sửa, để mà mình còn phải rất là cạnh tranh, để mà mình còn make profit, đúng không ạ? Cho nên đó là cái câu chuyện mà hôm nay Linda với Katie muốn đem đến cho quý vị, trong khi trên cái con đường quý vị đang suy nghĩ để mà start up một cái business, become a entrepreneur. Quý vị đã sẵn sàng chưa? I have, the last, few words for you to our audience about our conversation today. Well, I wish everyone the best of luck, and hopefully we've
shared some ideas with you that will help you in your journey to becoming an entrepreneur. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của LittleSaigon TV qua chương trình Money Smart, chương trình tài chính. Xin hẹn gặp lại quý vị trong buổi khác. Xin chào.